Xin chào các bạn quay trở lại kênh của mình. Nếu mà trong quá trình các bạn thiết kế, bản vẽ rồi làm việc rất là căng thẳng thì mình sẽ có một cái món quà tặng cho các bạn, đó là một cái mini game mà mình đã tự phát triển ở trên phần mềm ePlan. Đó tên gọi là Tăng Game 1. Rồi, đầu tiên là mình sẽ hướng dẫn cho các bạn chơi game. Rồi phần thứ hai trong video này thì mình sẽ chỉ cho các bạn cách download và thêm cái game này vào trong ePlan như thế nào. Rồi đầu tiên mình sẽ mở cái game này lên trước. Mình sẽ giới thiệu cho các bạn sơ về cách chơi nha. Ở cái tab How to Play thì các bạn nè, tốt nhất khi mà các bạn chơi là các bạn hãy mở cho mình một cái trang trắng hoàn toàn, không có các cái mạch schematic. Tại vì khi có quá nhiều cái mạch schematic, nhiều thành phần ở trong một cái trang này nè, thì nó sẽ ảnh hưởng tới cái phần đồ họa của game, nó sẽ không được cái mượt mà. Rồi thứ hai là gì? Các bạn dùng cái phím mũi tên ở trên bàn phím của mình á, để di chuyển chiếc xe tăng. Rồi các bạn nhấn cái phím Control bên tay trái bằng phím của các bạn để các bạn bắn. Rồi các bạn bấm Start để bắt đầu game, hoặc là các bạn có thể bấm nút Space trong quá trình chơi, thì các bạn có thể bấm nút Space để mà dừng hoặc là bắt đầu cái game của mình. Rồi trong quá trình mà các bạn muốn thoát game nhanh thì các bạn có thể bấm phím Escape. Thì nội dung cái game là như thế này, là sẽ có một cái drone, nó sẽ luôn luôn là bay đến mà cái vị trí của xe tăng của bạn là nhanh nhất có thể, nên việc của bạn là phải chạy thật nhanh, tránh xa cái drone và bắn trả drone đó. Drone khi bạn bắn 5 phát đạn trúng thì nó sẽ nổ ha. Rồi ok, rồi qua phần setting thì ở đây có 3 cấp độ chơi, chúng ta sẽ có easy, medium và hard. Thì mình sẽ chơi cấp độ easy trước. Thì easy là gì? Easy là cái tốc độ di chuyển của drone nó sẽ chậm và tập cho các bạn làm quen với game, và các bạn có thể là tập di chuyển xe tăng của mình, tập bắn vào drone. Rồi còn medium và hard thì cái cấp độ nó cao hơn, thì drone nó sẽ di chuyển nhanh hơn tới vị trí xe tăng. Các bạn tránh làm sao cho drone nó không được chạm vào xe tăng. Nếu một khi mà drone chạm vào xe tăng thì xe tăng của bạn nó sẽ bị nổ. Rồi ok, mình sẽ hướng dẫn các bạn chơi theo cái cấp độ easy trước. Rồi mình chọn easy, sau đó mình bấm start thì các bạn nhìn trên màn hình chúng ta sẽ có một chiếc xe tăng, và lúc này chúng ta sẽ di chuyển chiếc xe tăng. Chúng ta cố gắng di chuyển xe tăng để tránh xa drone, và chúng ta sẽ bắt đầu lại. Các bạn di chuyển gần drone nó sẽ nổ. Mình sẽ bắt đầu đây lần nữa. Đó là easy cũng rất là khó chơi nha. Giờ mình chuyển qua chế độ medium. Rồi chúng ta sẽ chạy. Các bạn hãy chạy thật xa. Khi mà các bạn bắn drone thì các bạn sẽ thấy là drone nó sẽ bị mất máu, và chúng ta có 3 giây để chúng ta reload lại cái đạn của mình mới bắn được. Rồi cấp độ hard là nó sẽ di chuyển rất là nhanh, thì lúc này cơ hội sống sót của bạn nó sẽ ít hơn. Đó, cấp độ game này rất là khó. Rồi thì đó là cách chơi game. Chúng ta chỉ cần bấm escape để chúng ta thoát cái game này. Rồi để cái phần mà link download của game mình sẽ để ở bên dưới mô tả của video. Rồi khi các bạn download về xong thì các bạn phải giải nén cái thư mục add-in game này vào trong ổ lưu trữ của các bạn, trong ổ cứng lưu trữ đó. Rồi sau đó các bạn giải nén ra thì nó sẽ có một cái file DOL. Các bạn mở cho mình cái show menu bar, thì ở dưới đây nó sẽ có cái phần là utilities. Các bạn chọn cho mình API SE. Sau đó các bạn bấm load và các bạn chọn đến cái file DOL mà các bạn vừa giải nén. Nó có tên là VEE Tangame 1 ha. Rồi các bạn load lên thì các bạn bấm OK. Thì lúc đó nó sẽ tạo ra một cái tab là việc ePlan Electric. Rồi ở đây các bạn nhìn vào group game, nó sẽ có cái game này, và các bạn nhấp vào và các bạn bắt đầu chơi. Chúc các bạn thành công.